Đường sắt cao tốc Bắc Nam đang là một trong những từ khóa hot nhất trong những ngày gần đây. Và liệu người Việt Nam có thể tự làm đường sắt cao tốc của mình hay không? Với đường sắt cao tốc Bắc Nam chỉ mất khoảng 5-6 tiếng để đi từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh hoặc là ngược lại. Tức là thời gian này nó là quá nhanh. Buổi sáng ăn phở ở Hà Nội thì buổi trưa đã ăn cơm tấm Sài Gòn rồi. So với hành trình tàu hỏa hiện tại kéo dài khoảng 1 ngày rưỡi thì đường sắt cao tốc hứa hẹn sẽ làm thay đổi hoàn toàn cách chúng ta nhìn nhận về việc di chuyển, về việc đi lại trên đất nước của mình. Dự án này lớn như thế nào? Dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam được xem là công trình hạ tầng giao thông lớn nhất trong lịch sử của ngành đường sắt Việt Nam, với tổng mức đầu tư ước tính lên đến hơn 61 tỷ đô la Mỹ. Thực ra con số 61 hay là hơn 67 tỷ đô la Mỹ thì quy đổi từng vào thời điểm khác nhau thì nó vẫn tương ứng với một số tiền là 1,5 triệu tỷ đồng. Và dù 61 hay là 67 tỷ đô la Mỹ thì đây vẫn là một con số khổng lồ, tương đương với 1/7 GDP cả nước trong vòng 1 năm, tức là trung bình 1 năm cả nước làm được 7 đồng thì sẽ phải bỏ 1 đồng để mà làm đường sắt. Chi phí trung bình cho mỗi km đường sắt là vào khoảng 44 triệu đô la Mỹ, ngang tầm với những tuyến đường sắt cao tốc khác ở trên thế giới khi mà quy đổi về cùng giá trị của thời gian này. Hiện đại thì hại tiền, đó là chuyện đương nhiên. Con số khổng lồ này nó cho thấy một quy mô rất lớn và cho thấy tham vọng Việt Nam tiến gần hơn với các quốc gia có hạ tầng giao thông hiện đại. Vậy ai sẽ làm đường sắt cho chúng ta? Nhật Bản, Hàn Quốc, Pháp, Mỹ, Trung Quốc hay là ai? Vào lúc này thì công ty cổ phần đầu tư và phát triển đường sắt cao tốc VinSpeed đã chính thức đăng ký đầu tư dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam. Trong đó, VinSpeed sẽ chịu trách nhiệm thu xếp khoảng 1/5 tổng vốn đầu tư của dự án, tương ứng với hơn 300.000 tỷ đồng và tương ứng với khoảng 12,27 tỷ đô la Mỹ. 80% còn lại không bao gồm chi phí bồi thường, hỗ trợ di rời, tái định cư để giải phóng mặt bằng, thì VinSpeed đề xuất vay vốn nhà nước không tính lãi suất trong vòng 35 năm kể từ ngày giải ngân. Theo phía VinSpeed thì đề xuất này sẽ giúp giảm bớt gánh nặng lên ngân sách nhà nước, là một giải pháp đáng cân nhắc trong bối cảnh nhiều dự án đường sắt cao tốc trên thế giới thường khó hoàn vốn và kéo dài tình trạng bù lỗ sau khi đi vào vận hành. VinSpeed cũng đặt mục tiêu khởi công dự án trước tháng 12 của năm 2025, tức là rất sớm, và đưa toàn tuyến vào hoạt động trước tháng 12 của năm 2030, một hành trình có thể coi là thần tốc. Hiện tại, doanh nghiệp đang tiến hành đàm phán với các đối tác đến từ những quốc gia có nền công nghiệp đường sắt phát triển như là Nhật Bản, như là Đức, như là Trung Quốc để tiếp nhận chuyển giao công nghệ, đồng thời triển khai sản xuất đầu máy, toa xe, hệ thống tín hiệu và điều khiển tại Việt Nam. Đồng thời, công ty cũng sẽ sớm triển khai đào tạo đội ngũ kỹ thuật nhằm làm chủ công nghệ, hướng đến xây dựng nền công nghiệp đường sắt quốc gia. Đó là một tin rất vui, một tin rất mừng đối với những người Việt Nam với một dự án đường sắt khổng lồ như thế này. Cụ thể hơn, tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam sẽ dài hơn 1.500 km. Tuyến này sẽ ngắn hơn tuyến đường sắt Bắc Nam hiện tại khoảng 200 km. Toàn tuyến có 70 ga, trong đó có 50 ga là ga hành khách và 20 ga còn lại đó là những ga hàng hóa. Tuyến sẽ khởi điểm từ ga Ngọc Hồi của Hà Nội và kết thúc tại ga Thủ Thiêm thuộc thành phố Hồ Chí Minh. Nói về quy mô của dự án này thì chúng ta có thể chia thành từng thành phần như sau. Thứ nhất là về tiêu chuẩn đường thì đó là đường đôi, khổ dây tiêu chuẩn quốc tế 1435 mm và sử dụng hệ thống chạy bằng điện. Thứ hai là tốc độ thiết kế sẽ là 350 km/h. Tốc độ này thì phù hợp với những tuyến dài trên 800 km mà cả thế giới vẫn đang làm với tốc độ và với mật độ đô thị ví dụ như là hành lang Bắc Nam của chúng ta. Về cấu trúc của tuyến đường thì sẽ có 60% là cầu, 10% là hầm và 30% là nền đất nhằm vượt qua địa hình phức tạp của Việt Nam. Thế nên có đến 60% là cầu, thế thì nó mới chạy nhanh và chạy liên tục với một địa hình ổn định được. Tuyến sẽ có những ga hành khách cùng những ga phục vụ vận chuyển hàng hóa, đặc biệt là những loại hàng đặc chủng cho quốc phòng và an ninh trong mọi tình huống khẩn cấp. Về nguồn vốn thì như đã nói, bên cạnh đề xuất của VinSpeed, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất huy động từ nhiều nguồn, ví dụ như là ngân sách trung ương theo các kỳ trung hạn, trái phiếu chính phủ, vốn góp từ các địa phương, vốn vay chi phí thấp với những ít ràng buộc, rồi là tăng nguồn thu và tiết kiệm chi hàng năm. Việc huy động một khoản vốn khổng lồ như vậy tương ứng với 1/7 GDP là một bài toán rất phức tạp, đòi hỏi sự phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan và những chiến lược dài hơi. Xây đường sắt cao tốc tốn rất nhiều tiền, nhưng tại sao lại là một con số khổng lồ đến mức mà nhiều người không thể tưởng tượng nổi như vậy?
Bởi vì xây đường sắt cao tốc hoàn toàn không giống với việc xây đường sắt bình thường, tức là đặt đường ray lên những đoạn đường có sẵn và cho tàu nó chạy. Xây đường sắt cao tốc thì cần công nghệ hiện đại, công nghệ tiên tiến, quy trình rất là phức tạp và nguồn lực khổng lồ. Hãy từng mổ xẻ từng thành phần để biết tại sao đường sắt cao tốc lại tốn tiền đến như vậy. Đầu tiên là về mặt công nghệ. Đường ray thì phải được thiết kế cực kỳ chính xác và bền vững để chịu được tốc độ lên đến 350 km/h, một tốc độ xé gió. Tàu cũng được trang bị công nghệ hiện đại và hệ thống điều khiển phải được đảm bảo an toàn tuyệt đối. Ví dụ từ năm 1964 thì Nhật Bản đã chi khoảng 5,2 tỷ đô la Mỹ giá trị thời đó, mà chuyển đổi ra bây giờ cũng là một con số khổng lồ. Đến nay, chi phí duy trì và mở rộng hệ thống này đã lên đến hàng trăm tỷ đô la Mỹ để Nhật Bản sử dụng cho tuyến Shinkansen lừng danh của mình. Hay Trung Quốc chẳng hạn. Trung Quốc ban đầu nhập công nghệ từ Nhật, từ Pháp, từ Đức để xây dựng mạng lưới đường sắt tốc độ cao của mình. Sau đó thì họ phát triển tàu của riêng mình, trở thành một trong những hệ thống tiên tiến nhất trên thế giới. Tức là ban đầu kể cả Trung Quốc bây giờ là số 1 thế giới về đường sắt cao tốc thì cũng phải nhập công nghệ từ các nước khác và tất nhiên là rất tốn tiền. Pháp là một nước đã đầu tư lớn vào hệ thống TGV của họ với chi phí bảo trì hàng năm không hề nhỏ để đảm bảo tàu luôn vận hành mượt mà. Như vậy, yếu tố đầu tiên khiến tiền ngốn rất nhiều đó là yếu tố về mặt công nghệ tiên tiến. Thứ hai, tốn tiền bởi vì địa hình và khí hậu phức tạp của Việt Nam. Việt Nam ta có địa hình đa dạng, có đủ đồng bằng, đồi núi, sông ngòi cộng với thời tiết thất thường. Việc phải xây dựng 60% tuyến trên cầu và 10% tuyến trên hầm để vượt qua những khu vực như là miền Trung đòi hỏi kỹ thuật rất cao và chi phí rất lớn. Ví dụ, hãy nhìn sang Nhật Bản. Nhật Bản cũng đã phải đào nhiều đường hầm xuyên núi cho Shinkansen của họ, làm tăng đáng kể chi phí xây dựng. Tuy vậy thì tàu của họ có thể chạy xuyên qua những dãy núi và như vậy thì tốc độ cao mà lại vẫn an toàn chứ không phải leo đèo thì làm sao mà chạy cao được. Nguyên do thứ ba khiến cho giá thành của tuyến đường sắt này rất lớn đó là chi phí giải phóng mặt bằng. Việc lấy đất, di rời dân cư, xây dựng cơ sở hạ tầng cho hàng chục tỉnh, thành phố là một bài toán nan giải. Ở những khu vực đông dân cư hoặc địa hình phức tạp, chi phí và thời gian giải phóng mặt bằng có thể tăng vọt. Về cái vấn đề giải phóng mặt bằng này thì hãy nhìn sang Trung Quốc. Ở Trung Quốc, những dự án đường sắt cao tốc cũng phải đối mặt với vấn đề tương tự, nhưng nhờ quy hoạch bài bản, họ giải quyết được phần lớn thách thức này. Chi phí tăng cao nữa là do vấn đề con người, bởi vì vận hành đường sắt cao tốc đòi hỏi đội ngũ kỹ sư, công nhân lành nghề và nhân viên được đào tạo bài bản. Muốn đào tạo thì phải học từ đầu, mà học thì rất là tốn tiền. Đây không phải là điều có thể thực hiện trong ngày 1, ngày 2 mà qua rất nhiều năm, thậm chí là cả thập kỷ. Trung Quốc giai đoạn đầu từng phải thuê chuyên gia nước ngoài để đào tạo đội ngũ nhân sự trong nước trước khi tự phát triển công nghệ. Và ngay cả khi vận hành thì tuyến này vẫn sẽ tốn tiền, bởi vì tuyến đường sắt sẽ cần được bảo trì thường xuyên để đảm bảo an toàn và hiệu suất. Điều này đòi hỏi ngân sách lớn và sự cam kết dài hạn tới từ chính phủ của nước ta. Quay trở lại với những câu chuyện đầy mộng mơ, tuyến đường sắt này sẽ nhanh đến mức nào? 350 km/h. 350 km/h thì rút ngắn thời gian di chuyển từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh chỉ trong 5 đến 6 tiếng, tức là nhanh gấp 6 lần so với tàu hỏa hiện nay. Tàu hỏa hiện nay thì tốc độ trung bình chỉ là khoảng 60 km/h mà thôi. Hãy so sánh với một số phương tiện khác để thấy rõ sự khác biệt. Một chuyến bay từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh, nếu mà tính từ lúc đặt mông lên máy bay cho đến lúc hạ cánh thì mất khoảng 2 giờ bay trên thực tế. Nhưng là tính cả thời gian check-in, kiểm tra an ninh, chờ đợi, tổng thời gian di chuyển có khi cũng chỉ tương đương với tàu cao tốc. Đi ô tô thì là quá xa rồi. Một chuyến xe từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh mất khoảng 30 cho đến 35 giờ. Tàu cao tốc thì đi nhanh gấp nhiều lần và giúp tiết kiệm có thể là hơn một ngày di chuyển. Còn so với những hệ thống đường sắt cao tốc hàng đầu thế giới, tuyến Bắc Nam của Việt Nam cũng không hề thua kém. Ở Nhật Bản, họ cũng duy trì tốc độ khoảng trên dưới 350 km/h, thường là mức dưới khoảng 300 cho đến 320 km/h. Thế nên hành trình từ Tokyo đến Osaka cũng mất khoảng 2 giờ rưỡi. Hành trình này thì dài 500 km. Hay ở Pháp, tàu chạy với tốc độ 320 km/h. Từ Paris đến Lyon 450 km thì cũng chỉ mất khoảng gần 2 giờ. Tàu cao tốc của Việt Nam sẽ nhanh hơn của Pháp một chút. Ở Trung Quốc thì tàu Trung Quốc chạy với tốc độ trung bình là 350 km/h. Từ Bắc Kinh đến Thượng Hải mất khoảng 4 tiếng rưỡi, gần tương đương với thời gian dự kiến của tuyến Bắc Nam. Như vậy, bạn có thể hình dung một cảnh như thế này. 6 giờ sáng bắt đầu ở Ngọc Hồi, Hà Nội, bắt đầu lên đường sắt cao tốc. Ngồi vào ghế rất là êm ái, bắt đầu mở điện thoại ra và thực hiện một số công việc, nhâm nhi một ly cà phê,
thoáng một chút đã đến khu vực miền Trung rồi, qua Nghệ An, Thanh Hóa. Thêm một chút nữa thì vào đến Huế và đến Đà Nẵng. Rồi đến trưa đã đặt chân đến thành phố Hồ Chí Minh, kịp ăn trưa, tham gia vào một buổi họp đầu chiều. Không còn cảnh mệt mỏi vì hành trình dài hay là phải ngủ qua đêm trên tàu như hiện nay. Đây thực sự là một trong những trải nghiệm sang chảnh và nhanh chóng nhất của Việt Nam. Mà so với tàu bây giờ, tàu chạy 30 đến 35 tiếng mới đi từ Bắc vào Nam, tốc độ trung bình 50 đến 60 km/h, ngang ngửa một chiếc xe máy chạy đều đều, thì có thể thấy là đường sắt cao tốc là một cuộc cách mạng lớn. Tàu hiện tại thì có hai loại, đó là tàu SE, tức là tàu nhanh. Đương nhiên là nhanh nhất so với tất cả những lựa chọn khác, nhưng vẫn mất hơn 30 tiếng. Tàu SE thì ít dừng hơn, chạy qua nhiều ga nhỏ, nhưng vẫn không thể nhanh hơn do hạ tầng đường sắt đã cũ. Tàu thứ hai đó là tàu thường, gọi là tàu TN. Nếu chọn tàu này để tiết kiệm chi phí hoặc hết vé tàu nhanh thì phải kiên nhẫn cho hành trình từ 35 cho đến 40 giờ, dừng ở nhiều ga, kể cả những ga nhỏ ít người, khiến thời gian bị kéo dài đáng kể. Tất nhiên là những người cổ điển thích kiểu ngắm cảnh hay là thích cái sự ung dung hoặc là có nhiều thời gian thì vẫn thích đi tàu như thế, bởi vì sẽ được trải nghiệm từ Bắc vào Nam. Nhưng cần phải biết rằng hệ thống đường sắt này đã được làm từ thời Pháp thuộc và bây giờ nó quá cũ kỹ rồi. Như vậy, nếu được hoàn thành, tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam sẽ mang lại những lợi ích to lớn. Đầu tiên là rút ngắn thời gian di chuyển nhanh chóng tiện lợi, sánh ngang với những quốc gia phát triển như là Nhật, Pháp, Trung Quốc. Không chỉ vận chuyển người mà còn vận chuyển hàng hóa rất nhanh. Kết nối các tỉnh, các thành phố, tạo động lực cho đầu tư, cho thương mại, cho du lịch, bởi vì đi đâu cũng tiện. Hơn nữa lại đưa Việt Nam tiến gần hơn đến các tiêu chuẩn giao thông quốc tế, nâng cao vị thế trên trường quốc tế. Và lưu ý rằng, trong những tình huống khẩn cấp thì tuyến đường sắt này sẽ hỗ trợ cực kỳ hiệu quả. Tuy nhiên, dự án cũng phải đối mặt với nhiều thách thức. Thách thức đầu tiên đó là huy động hơn 61 tỷ đô la Mỹ, là một bài toán tài chính rất phức tạp, đòi hỏi sự cân nhắc kỹ lưỡng và một kế hoạch cực kỳ dài hạn. Thứ hai là Việt Nam chưa có nhân sự về đường sắt chất lượng cao, nên cần phải học hỏi từ Nhật Bản, từ Trung Quốc, từ Pháp để áp dụng công nghệ nhân sự phù hợp cho mình. Thách thức tiếp theo đó là quy hoạch và thi công, bởi vì giải phóng mặt bằng qua những tỉnh, qua những thành phố xây dựng trên địa hình phức tạp là một nhiệm vụ đầy thách thức. Và liệu rằng người Việt Nam có thể làm hệ thống đường sắt của riêng mình hay không, hay vẫn phải thuê nước ngoài làm từ A cho đến Z? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.